Xin chào tất cả các bạn. Có một số bạn hỏi mình là cấu tạo và bên trong của chiếc súng khò nhiệt này có gì bên trong. Thì hôm nay mình sẽ cùng với các bạn sẽ khám phá cấu tạo và bên trong của chiếc súng khò nhiệt này. Xem bên trong nó có gì nha các bạn. Video này thì mình làm theo yêu cầu của một số bạn có gửi cho mình là tháo cái súng khò này ra và xem cấu tạo bên trong của nó. Chiếc súng khò này sẽ có công suất tầm khoảng 2000W. Sau đây thì mình sẽ tháo hết tất cả những cái con ốc này ra nhé và xem bên trong. Sau khi mình đã tháo được cái bộ vỏ bên ngoài ra thì bên trong sẽ cấu tạo như thế này. Thì nó vẫn còn dính vào cái bộ vỏ này. Bây giờ mình sẽ tiếp tục mình tháo rời từng chi tiết và từng bộ phận của cái máy súng nhiệt này cho các bạn xem nhé. Rồi, bây giờ mình đã tháo được hết tất cả những cái phụ kiện cũng như là chi tiết bên trong của cái máy súng khò này. Thì các bạn có thể quan sát thấy. Thì ở đây nó sẽ chia làm 4 bộ phận và rất nhiều các chi tiết. Trước tiên đây chính là phần thân đốt của nó. Và phần phía sau này sẽ có một cái motor. Motor này thì nó sẽ làm cho cái cánh quạt bên trong quay để thổi khí nóng ra ngoài nha các bạn. Và ở cái súng nhiệt này nó sẽ có một cái mạch điều khiển và có một cái màn hình hiển thị các bạn ạ. Mình sẽ cho các bạn xem một cách chi tiết nhất về cái mạch điều khiển và mạch điều chỉnh điện áp này của nó. Ở đây thì mình nhìn thấy nó có sử dụng một con chĩa ác để đóng mở điều khiển nguồn điện cho cái mạch điều khiển này. Thì cái con chĩa ác này mình thấy thông số nó ghi ở đây là BT12 được gắn trên một cái tản nhiệt nhôm các bạn. Đây nha các bạn, chính là em nó đây. Và ở đây sẽ có một cái con điện trở công suất thông số tầm khoảng 3W cho cái con điện trở công suất này và có một cái tụ nọc nguồn ở phía mặt trên này. Còn cái phía mặt sau này thì nó sẽ có các linh kiện như sau. Các bạn chờ một chút mình lật cái mặt sau cho các bạn xem. Đây, tại phía mặt sau này thì có các linh kiện SMD. Ở đây thì sẽ có cầu phân chia điện áp, tức là cầu nắn nguồn điện áp xoay chiều ra một chiều cho cái mạch này. Ở đây mình nhìn thấy có một con diode ghim. Con diode ghim này nó sẽ có tác dụng là nó sẽ giảm điện áp để nuôi cho cái mạch điều khiển của màn hình. Và nó sẽ có một cái con diode nữa để điều khiển tốc độ motor. Đây là cái chiết áp để vặn điều chỉnh thông số trên màn hình hiển thị này. Và cái màn hình hiển thị này thì nó sẽ có một cái con IC để giải mã. Đây chính là cái con IC giải mã của nó để hiển thị màn hình đó các bạn. Thì khi chúng ta vặn cái chiết áp này thì các thông số nhiệt độ sẽ được hiển thị ở trên màn hình. Tức là chúng ta có thể setup cài đặt cái thông số nhiệt độ cần thiết để hiển thị trên cái màn hình này. Còn cái bộ phận thân gia nhiệt này thì nó có 3 cái sợi dây bắt vào trong cái thân gia nhiệt này. Trước tiên thì mình sẽ cho các bạn thấy một cách sơ lược về cái điều khiển này. Ở đây thì nó sẽ có một cái công tắc. Công tắc này sẽ có nhiệm vụ bật tắt nguồn và điều chỉnh cái mức độ gió do cái motor này nó hoạt động, nó xoay các bạn. Và nó sẽ tạo ra gió và nó sẽ thổi về phía trước và khí nóng sẽ được đẩy ra nhờ cái công tắc này. Công tắc này là công tắc điều chỉnh tốc độ gió và bật tắt nguồn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tháo cái bộ phận này ra xem thiết kế của nó như thế nào nhé.
Tại cái đầu ra nhiệt này, tức là đầu thổi ra khí nóng này thì nó sẽ được thiết kế bằng kim loại. Tại cái đoạn đầu này thì nó sẽ thiết kế một cái gọi là cái hoa xoắn xoắn đó các bạn, để khi khí nóng nó thổi ra thì nó sẽ được thổi theo cái hình xoáy xoắn ốc của các bạn. Tại cái phía mặt sau này thì các bạn có thể quan sát thấy một chiếc motor và một cái cánh quạt. Khi cái motor này hoạt động thì nó sẽ xoay cái cánh quạt này, sẽ tạo ra một luồng gió và thổi về phía trước. Đó. Và cái bộ phận thân này của nó thì ở đây mình nhìn thấy thì bên trong nó có các sợi gia nhiệt. Cái sợi dây gia nhiệt này thì có một số bạn gọi là cái sợi dây bằng may so, thì cũng chính là nó đây. Và nó được cuốn xung quanh được một lớp bọc thủy tinh, tức là cái giấy thủy tinh đó các bạn. Thì nó sẽ có tác dụng là chịu nhiệt và cách điện. Tại đây thì nó sẽ có 3 dây bắt vào, trong đó sẽ có một dây được dẫn tới một cái cảm biến các bạn ạ. Cái cảm biến này là cái cảm biến cơ. Trong quá trình hoạt động thì khi nhiệt được tăng lên đột ngột và nó quá nóng thì cái cảm biến này nó sẽ ngắt nguồn điện để đảm bảo cái sợi dây meso này được an toàn. Và nó cũng có một cái nhiệm vụ nữa là nó sẽ báo nhiệt độ về cái mạch này để cho chúng ta biết là nhiệt độ hiện tại của nó là bao nhiêu. Đó, thì cái bộ phận motor này thì nó được gắn vào cái bộ phận thân gia nhiệt này như thế này. Thì cấu tạo của nó hoàn toàn có những cái chi tiết như vậy. Bây giờ mình sẽ lắp toàn bộ cái máy này vào nhé, và thử cách hoạt động cho các bạn xem. Sau khi mình đã lắp xong thì mình sẽ bật công tắc nguồn. Và sau đó mình sẽ vặn cái chiết áp để cho các bạn thấy là nhiệt độ được tăng lên. Ở đây mình sẽ vặn lên cái mức nhiệt độ cao nhất và mình sẽ thử đo cái nhiệt độ cho các bạn xem nhé. Các bạn có thể thấy màn hình hiển thị ở đây lên từ khoảng nhiệt độ nó báo là 500 độ. Nhưng mà trong khi đó là cái thông số nhà sản xuất người ta ghi là tầm 60 đến 400 độ C là nhiệt độ cao nhất. Và nhiệt độ mình đo thực tế ở đây các bạn có thể quan sát thấy ở cái đồng hồ đo kia nó rơi tầm khoảng hơn 400 độ C. Đó. Nhiệt độ người sản xuất người ta ghi là 60 đến 400 độ C, nhưng mà thực tế mình đo được thì nó rơi từ khoảng hơn 100 độ C, cũng rất là được các bạn. Đấy. Nói chung là cái súng gia nhiệt này mình thấy nó áp dụng rất là nhiều trong cuộc sống. Thì mình thường thấy là sử dụng trong công việc là gia nhiệt để dán đề can xe máy hoặc là đề can ô tô. Và cũng có thể chúng ta sử dụng để khò gia nhiệt cho sử dụng trong công việc sửa chữa đường ống nước. Cũng rất là tiện các bạn ạ. Nói chung là nó sử dụng để gia nhiệt, để khò, tạo nhiệt để cho chúng ta áp dụng trong đời sống rất là nhiều. Đấy. Cái đầu chụp này là cái đầu thu nhiệt, tức là nó sẽ chia nhiệt độ ra cho các bạn sử dụng. Rồi. Thì hôm nay mình làm một cái video nho nhỏ này để cho các bạn hiểu hơn cấu tạo và bên trong của một chiếc súng gia nhiệt nó như thế nào. Loại này thì là loại súng gia nhiệt có màn hình hiển thị nha các bạn. Có một số loại thì nó không có. Rồi, video của mình đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sắp tới. Bye bye.